Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hana đã từng chia sẻ rất là nhiều công thức làm chè trôi nước, được nhiều cô bác, anh chị và các bạn yêu thích. Tuần này, nhân ngày Đông Chí, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn thêm một cách nấu chè trôi nước, vừa mềm dẻo, vừa bóng đẹp. Nếu thích, xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp làm với Hana nhé. Hôm nay, mình làm chè trôi nước nhân đậu xanh. Đậu xanh, Hana sử dụng 150g đậu xanh cà. Mình vo thật là sạch, vo cho tới khi nước trong, ngâm nước nóng khoảng 1 tiếng. Sau đó rửa lại một lần nữa và cho vào son. Thêm nước ngập mặt đậu khoảng 5cm. Mình sẽ bắt son đậu này lên bếp, nấu cho tới khi đậu sôi. Khi nấu đậu, cô bác, anh chị và các bạn nhớ để ý kẻo đậu trào ra ngoài. Đậu sôi thì mình nấu thêm khoảng 5 phút nữa, sau đó tắt bếp, cắt bỏ hết phần bọt và phần nước. Cho son đậu trở lại bếp, dàn đều ra. Mình sẽ nấu ở lửa nhỏ nhất khoảng 5 tới 10 phút hoặc cho tới khi đậu xanh mềm hoàn toàn. Khi đậu xanh đã mềm thì tắt bếp và dùng nĩa tán mịn đậu lúc đậu vẫn còn nóng. Với cách nấu này, phần nhân của mình thơm ngon và mình nấu không bị khét. Đậu sau khi tán nhuyễn thì mình cho vào chảo, thêm vào 100g nước cốt dừa, 1/2 muỗng cà phê muối và 2 muỗng canh đường cát. Sên đậu ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi phần đậu này không dính tay là được. Phần nhân chè trôi nước, cô bác, anh chị và các bạn đừng sên đậu khô quá, ăn không ngon. Để khoảng 10 phút cho đậu nguội bớt thì dùng màng bọc thực phẩm bọc kín lại để tránh mặt đậu bị khô. Xong phần nhân, mình sẽ chuẩn bị phần bột. Hana sử dụng 200g khoai lang. Sau khi gọt vỏ, rửa thật sạch, cắt nhỏ và đem hấp cho tới khi khoai mềm. Và mình cũng dùng nĩa tán mịn khoai ra khi khoai vẫn còn nóng. Phần khoai này cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ lọc qua rây một lần nữa để cho bột bánh của mình được mềm và mịn hơn. Công thức này Hana sẽ sử dụng là 400g bột nếp, và 40g bột năng. Mình cho bột nếp và bột năng vào rây và rây cho hỗn hợp được đều và mịn. Cho hết phần khoai lang tán nhuyễn lúc nãy vào và dùng tay mình vừa trộn, mình vừa chà vừa sát cho tới khi hỗn hợp này tơi vụn ra. Phần này cô bác, anh chị và các bạn đừng nhồi lại thành cục, vì nếu mình dùng tay nhồi thì phần khoai lang không được đều với phần bột. Sau khi trộn đều phần khoai và bột, mình sẽ để qua một bên. Bây giờ bắt một cái son nhỏ lên bếp, cho vào son 300ml nước, 2 muỗng canh dầu ăn. Mình sẽ nấu cho phần nước này nóng lên khoảng 80 độ C.
Khi nước đã nóng đủ nhiệt độ thì mình sẽ tắt bếp và đổ vào bột 250ml nước. Tùy theo độ hút ẩm của bột mà cô bác, anh chị và các bạn mình cho nước vào. Nếu làm theo bột giống Hana thì mình cho số lượng nước y như số lượng của Hana là được. Lúc này bột vẫn còn nóng nên cô bác, anh chị và các bạn nhớ đeo bao tay vào, nhồi cho tới khi bột đạt thành một khối. Phần bột này sau khi nhồi không khô và cũng không ướt. Mình sẽ chia bột này ra làm 3 phần, sau đó mình sẽ đi pha màu. Màu xanh và màu tím thì mình dùng mỗi loại khoảng 200g, phần còn lại mình sẽ dùng cho màu trắng. Bột lúc nãy mình nhồi chưa đạt, bây giờ mình sẽ lấy từng phần ra để mình pha màu. Phần màu trắng thì cô bác, anh chị và các bạn cho thêm một ít nước vào, nhồi cho tới khi bột hơi ướt nhưng không dính tay. Phần bột màu trắng thì Hana thêm vào khoảng 2 muỗng canh nước. Bột sau khi nhồi mềm, dẻo và không dính tay, nhưng mà không khô cũng không quá ướt. Để làm màu tím thì Hana dùng nước lá cẩm. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có, mình có thể sử dụng màu thực phẩm. Nước lá cẩm này nếu mà mình làm không thì khi mình luộc dễ bị bay màu. Vì vậy Hana có thêm vào một giọt màu thực phẩm màu tím. Phần bột này mình sẽ thêm vào 1,5 muỗng canh nước lá cẩm. Để làm màu xanh lá dứa mình cần chuẩn bị 100g lá dứa. Mình sẽ xay với 500ml nước ấm, sau đó để lắng một đêm và mình cắt bỏ phần nước bên trên, chỉ lấy phần đậm đặc phía dưới. Và mình cũng sẽ pha vào một giọt màu xanh để mình giữ màu cho đẹp. Cũng tương tự bột màu tím, màu xanh Hana cũng sử dụng khoảng 1,5 muỗng canh nước lá dứa. Phần bột nào chưa làm tới thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ đậy kín để tránh bột bị khô và để 30 phút cho bột nở. Bây giờ mình sẽ đi chia phần nhân. Với nhân đậu xanh, Hana chia mỗi phần là 20g, sau đó vo viên và bọc kín lại để tránh nhân bị khô. Trước khi chia, cô bác, anh chị và các bạn nhớ nhồi sơ đậu lại để cho đậu được dẻo mịn. Sau 30 phút thì mình sẽ đi tạo hình. Với mỗi viên nhân 20g thì Hana chia bột là 25g. Tùy theo cô bác, anh chị và các bạn muốn ăn phần màu nào nhiều, mình làm phần màu đó. Với phần đậu xanh mình chia được 19 viên nhân. Màu trắng thì Hana sử dụng là 9 viên. Màu xanh và màu tím mình sẽ dùng là mỗi màu 5 viên. Để cho viên chè được bóng đẹp hơn, cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ xe dài từng viên bột, sau đó gặp lại tiếp tục xe. Mình làm khoảng 2 tới 3 lần cho tới khi phần bột kéo dài ra dẻo mịn thì mình mới bắt đầu vo tròn, cho nhân vào và bọc kín lại. Thêm một bước như vậy thì viên chè của mình sẽ bóng đẹp và dẻo ngon hơn.
Khi nấu chè trôi nước để giúp viên chè được bóng bẩy bên ngoài, Hana thường áo bên ngoài viên chè một lớp bột năng. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích, mình có thể bỏ qua, nhưng mà vỏ chè của mình sẽ không được bóng đẹp. Mình tiếp tục làm với các phần bột còn lại. Khi tạo hình xong, cũng đậy kín những viên chè này lại để tránh bột bị khô. Phần bột còn dư thì mình sẽ tạo hình những viên lũm chũm. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích ăn nhân đậu phộng, mình có thể thêm phần đậu phộng vào chánh giữa vài vo tròn lại. Sau khi tạo hình xong, mình sẽ đi nấu phần nước đường. Đun sôi khoảng 1 lít nước. Sau khi nước sôi thì cho vào 300g đường cát và 30g gừng cắt sợi. Mình khuấy nhẹ và hạ lửa nhỏ, nấu cho tới khi đường tan hoàn toàn. Mình làm như vậy thì phần nước đường của mình sẽ trong và không bị đục. Trong lúc tạo hình, cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ bắt sẵn một nồi nước sôi. Khi nước sôi thì mình sẽ dùng đũa hoặc dùng phới dẹp khuấy tròn dòng nước. Sau đó từ từ thả những viên bột này vào. Mình làm như vậy thì phần bột không bị dính đáy nồi. Mình sẽ luộc phần bột màu trắng trước, hai màu còn lại một chút mình luộc sau. Thả những viên bột vào xong đẩy nhẹ và nấu cho tới khi phần bột này nổi hẳn lên mặt nước. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ đẩy nhẹ bột để tránh bột bị dính đáy nồi. Khi bột nổi hết lên mặt nước, mình sẽ nấu thêm khoảng 5 phút nữa cho bột chín trong hoàn toàn. Sau 5 phút, vớt phần bột này ra ngoài thau nước lạnh và để vài phút cho bột nguội. Để giúp cho nồi chè của mình được trong và đẹp hơn thì sau khi bột nguội, mình sẽ dùng tay rửa nhẹ phần vỏ bột bên ngoài. Nếu cô bác, anh chị và các bạn kỹ, mình có thể rửa 2 lần. Sau đó vớt phần bột này ra cho vào son nước đường. Mình tiếp tục làm như vậy với các phần bột còn lại. Sau khi cho hết bột vào son nước đường, mình sẽ nấu ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi phần nước đường này sôi trở lại. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ nấu sôi kỹ. Mình đừng nấu lửa to quá, dễ làm đục nước. Vậy là Hana vừa chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn thêm một cách nấu chè trôi nước vừa mềm dẻo vừa bóng đẹp với các màu sắc rất là bắt mắt. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích cách làm này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Bảy tuần sau.